All right. So, bây giờ everyone just look together. Nhớ đồ hậu lòng trong có. If you have your Bible, trên hạt địa này tôi chơi này nhìn chỉ học cả này phổ văn cũ. Okay. Giờ này chỉ mua đó là bây giờ mua ít cho văn cũ thì đó là in English. Chỉ mua mong đó là we have ESV versions. Quite a few of them at my house, so we can give you a copy. But bên thua này là hậu lòng trong có cái ý trong cái Romans 12 verse 1 to 2. The title today is A Sacrificed Life to God. Ilun nên wa more feet cho văn chữ, right? And so bên những cái ý trong cái sư, and let's read together nè hả? Cho cái tí văn chữ lúc bên cần cầu lì, giờ lên đó cứu thiên đồ này hay tiệt, thảo này chỉnh, ôn này nhóm. Nên yêu chủ mua nên luôn chế phi cho văn chữ cả đau hú thế hậu văn chữ xia. Giờ nên ôn lên đó thế giờ nên被hậu văn chữ trở lại văn chữ xia nhỉ. Nên chỉ sau ôn nên luôn neng trong này tên neng thế tế ua, thì chỉ nên yêu chủ kia văn chữ long nên luôn xia. Cả nên mua luôn xia chia, nên thế yêu bao ua trở lại văn chữ luôn xia nhỉ. Giờ nên ôn lên đó nên thế bao ua khó rong, ua hậu văn chữ xia thế bao ua rong gần gần, chỉ bị thảo văn chữ ya. Thế cái văn chữ cái ya tu rong gần gần, bị lo cả cái tao lu, hoặc cái ba cả cái tao lu, có chia sẻ cho họ biết. Pray that Giêsu can be rong. Amen. Thảo bé ổn định nhau, sĩ tuần trình.เขาอยู่บ้านตัวเป๊ะว่าตัวรุ่นหนึ่งก็ยงจะยาเขาว่าเป๊ะต่อเต้าเขาว่ายา or let's say it in English correct doctrine should lead to correct living, right? Correct doctrine should lead to correct living, and so เลยไปใช้ the book of Romans นะเจ chapter 1 to chapter 11 a lot of it ฝัง到ยา doctrine ยาเขาเอาไปเกิดจากวันจุนะ right? So correct doctrine ใช่ตัวเดียวเขาเอาไปต่อเต้ามิ่งที่จริงจากวันจุยุดติดเตี้ยมายุดลงตัวไปกับไปอรุณนิ่งกับมิ่งที่จริงจากวันจุ And so in the big picture นะเจ Paul has been setting out doctrine in chapter 1 to 11, and now move into the practical, which is the command or the living part, application of these doctrines. And that's what they make my most of the time, most people live in the extremes. Right? Right? They have good doctrine, but it doesn't affect the way they live. Ta chỉ muốn thấy cho mà lỡ xa ở lúc neng cho văn chữ cơ ta chỉ lỡ chỉ bao văn chữ lệ, right? And so you have the extreme, but you bên là cái Roman là cái Paul's trying to build that bridge in the middle. Here's what correct doctrine looks like, and here's how you apply it to your life. And so here in chapter 12 is that bridge now that Paulo make a big connection. Okay, big cỡ văn chữ do lù nào văn chữ hay do tí nền trong đây cha văn chữ hay do được plan hiện đây cha nó do cái chợ đi nơi ô đây cha. Now trong này giáo anh James văn chữ now this is what you need to do. The Holman New Testament commentary nó hay nó giáo this chapter này. Doctrine is not separated from practical Christianity. Rather, it is the force behind it. Right? เขาไปเป้าวันจุนะนี่จิตใจเติร์นเขาว่าไปรู้เน่งตัววันจุนะแต่是เขาจริงนี่ยังรู้ยา我猜很难呢 right? It is the force behind it. It would not take a very astute observer to look at the weakness in Christian practices around the world and be able to trace that weakness to a lack of comprehension of Christian doctrine and theology.
你的其他有些一度人这真正老晒还的叫我真呀，通不能的对我我路能其中呢去好了，往去这路诶，你老晒也你有到还的啊，这样为都好了去包往去这路命的真。So this is very important. How the doctrine that is correct should lead to correct living. Thọ có bao the van chỉ nên từ trong nhà tiền lỡ, khả năng yêu chủ to long có luôn nên có ô tàu trở lên đó. But một they cho they say this too. We don't need to study theology or doctrine, because all we need to do is love people like Jesus. Never done how right? Chỉ ta cờ van chỉ ta lù, or you know, chỉ ta cờ đó họ bây giờ đó lù thế này Giêsu lù sư. Or mấy đứa cho hay thế, bây giờ ta cờ đó họ thọ bây cờ van chỉ ta lù nó mà nếu bây giờ chạy này nó right? Theology divides, doctrine divides. Cho nên nó chỉ bây ta cờ. But the truth is, có yếu bao lù thế này li van chữ, yeah. If you don't know who Jesus is, how can you love like Jesus? Right? You got to truth. You would do everything. That she wants you to look at the of course, truth does separate. And so here Paul says here that doctrine needs to be put into practice. And so correct doctrine should cause correct living, and that the truth of that is displayed in our changed life. So bên này chủ tôi lòng bần chênh, ya bên tao văn chữ cho lũ chênh, thì mình bên bao văn chữ, khả năng chủ tôi lòng bên này cả bên này ya, because cho văn chữ đó mà, God's salvation, ito commentator high, always requires a way of life that is consistent with the salvation experience. Sao nó? Yo có hai tia con jeng van chú lỡ, có luôn nên yếu chủ đó kia hai tia có yên jeng lỡ tia, right? Có hai chỉ đó hai tia có yên tuần jeng van chú đó chỉ có luôn nên chỉ lúc cũ nè. And through Ship and Jane, I think yeah, based on there's many people like this, right? Where's the difference, right? Wow, but where's the difference? That's because they didn't understand and maybe but here Paul's going to tell us, be in the chapter go all middle chapter go chi, the correct doctrine affects your life and it corrects your life. So correct doctrine should change our life. And all in chapter 12, he talks about a sacrifice that you do for vanchu. Right? You have to sacrifice. And this is very important that, I don't know about you guys, but when I was studying this, and I'm just thinking, wow, I need to get my act together. I don't know about you guys. You know, I'm not preaching to the choir, I'm preaching to the preacher. Here is deep. And there's two main points here that very simple debate is they talk about the sacrifice of the believer and understand that the doctrine that is true and what is this first thing that Paul says that or as he begins is there needs to be a total consecration of the body to God. Tu ổn định văn chữ, và tao văn chữ, nếu yêu chủ tao muốn tan cho, nếu lúc chế cho văn chữ. That's the beginning. Let's read verse 1.
it says here in Bible, Bible Hmong, yeah. And I don't really like the translation here, but I'll read it anyway. I did a Kai Ting translation. I kind of cut it up, Minji, but let's read together. It goes, Cho cái ti, văn chữ lúc bê cần cầu lê, ya lên tờ, cụ thiên đồ nê hai tìa. Thảo nê chỉnh ôn nê nhỏ, nê yếu chủ mua, nê lúc chế phi cho văn chữ cả đỡ hữu, thế hảo văn chữ xia. Ya nê ôn lên tờ, thế ya nê bê hở văn chữ, cho lê văn chữ xie nhẹ. Right? Now there's a new translation that Hmong District has done. So I'm not going to read it. But if we read from the New American Standard, in English, therefore I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship. And we kind of flung some of the words together, kind of fit. Lòng đỡ văn chữ cho cái lưu hai tiền nên yêu chủ mua nên lúc chế phi cho văn chữ có chia có đâu hữu thế hậu văn chữ xia giờ này ôn lên đỡ thế giờ này bê hở văn chữ trở lại văn chữ xia nhẹ. Right? And so there's some key points here for us to see that Paul had the new had chapter 1 to chapter 11 that now chapter 12 the first word is the word that Hope got translated, therefore. Now, we kind of take it out of order. Maybe your grammar. That's right? It is in here too. Right? That should have been first. Chapter E, chapter chapter This is the bridge. Therefore, or Yalinda, after all that I have said, now, and so he's letting John Jing Bao that now he's moving from just doctrine to now practical living now, right? And so, nu hadola nu dola in the English is I urge you. In the moment there, this word duone is now a command that he is saying, but not just command. In the NASB and NIV, nishilalu urge, ESV, nishilalu appeal, King James, nishilalu beseech, and the Good News translation, nishilalu appealed. The Greek word is the word parakaleo, meaning a calling to, begging, pleading, implored. Right? I am coming alongside to beg you. That is what's happening here. And if she it is the understanding of coming alongside someone to spur them into action. And so to do what? Right? God, number one, and right? By the mercies of God. Right? He says to them, what he says here, my brethren. Only right? So he's coming alongside Yanjing and he's calling them as intimate brothers. He's not using authority as to elder or to apostle to force. And it's taller to do what?
in paper money that ne yo chủ mua lên nút chế phi cho văn chủ. Present your bodies, right? Khó nữ thó lỡ mà if we can understand the khó thó là his bảo lo hay nói thì chỉ để cú cho rong chỉ để cú cái kinh đó chỉ nên đến nó thôi ya cho văn chủ rồi nè. Nên đến nó cho văn chủ cho cái luôn này his mercies, what is that? Hay thì Giêsu tổ thinh này nè. Hay thì văn chủ sa Giêsu là tổ lòng này chơi nè. Anh này cho ông Jane Giêsu nè, nên đi nên đút gì? Cho Jews and cho Gentiles. Nên số này từ từ nên chào ta đó chỉ văn chủ luôn này. And in his foreknowing and in his predestination, he has called some to salvation. Anh này cho văn chủ tôi hu lo cả nên Jane Giêsu nè. Thằng này bỏ văn chủ cho cái luôn này nó, hu sa thọ này, cả nên lòng này luôn, nình này nó. Which is what? More ne lu neng phi cho văn chủ. Meaning, give God all of who you are. Offer your body. That's what Paul had not before, right? About how more lu neng phi cho văn chủ. Romans chapter 6. Long chung trong cái cổ bê này đó hay nó nên chỉ cho chia cho cái草席内路节一靠mua配ở kia thì chỉ mua内路节不着万主一夜里就能我万主都加手好好多大家老了天mua内路节不着万主是我看呀我看呀人 verse 19 the same chapter 古海里能海都可内去到到nên ý chữ muốn nên lúc chế muốn cho cái草thế cái bể cái kia khe đi trả lỡ nên nó nên yếu chủ muốn nên lúc chế muốn khó rong thế ô kiến nhân nhân khe ý giả lên đó so bao lâu hai vấn đề à before cho họ là muốn lúc chế fit đó bạn chữ but here nếu hai ý to rồi he says gọi là muốn lúc chế fit cho bạn chữ and only tuần jeng thế ô tao sao right? Only tuần jeng, 我到万去做给路，我到在万去做给路，这是我到。And so, how are we to do this? And he gives us three qualifiers. 我们莫背呀，老开个命还得考我tuần jeng，莫能解费的万去呀，莫理解。And so, as we look at this, 那就顾啥个？你 think about yourself too，呀，啥子那天？Nay more nay to king feed the one Jew right? But talk. Correct doctrine should lead to correct living. It should. And how you order pay ununing janaje, you how pay feed pay to king to one Jew. Now in paper moment more this first qualifier, I'll read it in the English, and it says here, right there, present your bodies a living and holy sacrifice. So, calling a living. Now, in the new translation, man, the more that she in Paul obey she that she know man. Ni chi mo ka de mo ka lu je fi to van chu, and that's where I put here that mo ka lu je fi to van chu ka jie. When we talk about sacrifice, so be fi that ji to van chu, be shai po van ku ku, you always cho ấy tụi chia ở chia là cho văn chủ đó chỉ thầu có yêu phi là nhiều cái món gì có món được tua nè right có món được tua because tụi chia nó supposed to represent you nên tụi tiền mà bị cho con nè có giờ tụi tiền tua là văn chủ nên cho cha còn từ tận là tụi chia lúc chia nó giờ represent có cho cha or tiền yêu chủ tao tận có lúc chia văn chủ thế dạng gì but here bao lâu hay để phi có lúc chế lý ý tu và chỉ tu là chỉ tu ở chính kia. But that is pretty hard. Đó ý tu ở chính kia nếu chỉ chua nhỏ sau lúc tha nó in the altar nếu bút sa tờ nè right. But what is it saying here? And Bilipatako had talked about
correct living, how can the body become a sacrifice? Elu chế yo chia na yo phi đi chan tao cho van chữ wo Christendom ni ấy từ church father ni so na idea. How can the body become a sacrifice? Let the eye look on no evil, and it is a sacrifice. Yeah. You rồi ya phi tao có chế đó van chữ. So chế có không mù sai tới ya phe chế, nhưng họ có phi đó van chữ lại. Let the tongue utter nothing base, and it is an offering. Yeah. So chế có tụm plai hay tới lu phe chế, nhưng họ có phi đó van chữ đó. Let the hand work no sin, and it is a holocaust. So chế có sai tê mua tê kết chảo chế, ni họ có muốn tua ta lên. But more, this suffices not, but besides we must actively exert ourselves for good. Cho nên thế, dĩ mù này à, bây giờ chúng tôi chữ bây tu khen cả bây ô rong, the hand giving alms, the mouth blessing them that curses us, the ear ever to leisure for listening to God. Tại đây yêu chúng tôi bu đồ lùa lúc hắn giao phòng rong hay lù rong đâu giao ở phòng bể đâu có theo có lúc ban giờ nên nôm nông văn chữ. So Christendom hay để giờ có phi cái đồ khen đồ văn chữ mà nên chỉ giao ở cái chữ ua sao,但是人家好个ua thế hả? Right? yêu chữ ua phe là, 但是只造有准冇ua rong thế. You chịu pay là not enough. You chịu đâu rong thế. A living sacrifice is a life that is no longer lived for the self, but is given over in full submission to obedient living for the glory of God. Sa ra dong cho có lu ning bên trên. Có lu ning có ua trâu linh từ, right? Có lu ning có phi trâu đa chi. Bây giờ phi trâu nhiệt chia, phi trâu comfort, leisure, phi trâu vacation, phi trâu rau mỏ, trâu cả tụ khen, or giờ có phi trâu văn chữ tiệt. And like we were saying before, is correct doctrine must, yeah, in Padakushila should, but it must lead to correct living. And how Apollo Saka Bay or on day now new touch and Jane Tomat new touch bay is that Mokaling feet of you a luning or ching Shiana, right? Luning or Dashino, God ching Mona, right? So thoughts on new or color loud, a got my feet, got luning to noon. That's not good. That's the leftovers. Link to you are, right? God, I got the say you're leftover, yeah, right? Just shing, you did just say you are, right? And so, so whether you eat or drink, whatever you do all for the glory of God. So yeah, you all now, not just a living sacrifice, but all and be promoted it has to God fee it has sacrifice or do who, right? Fee call or do who. What does this mean? Thầu có một cái luôn nên phi đồ văn chữ ấy các chuyện ôn nên nhỏ là chỉ có yếu sự đó luôn nên cả đâu hú đồ văn chữ and those we think đâu hú means đâu thế hú but that's not what it means. Đâu hú is Yamot in the English is a to be set apart from sin and evil unto God. Nhiều có trâu chạy tận tờ và tới giờ cái phe là đồ văn chữ này. So think about it this way. Thầu có một cái nên phi đồ văn chữ, giờ thì giờ ở phe thiết chảo họ có lúc nên có sự tò mò tới nữa chạy tờ có đen là có, right? Đã có lúc nên giờ lúc nênว่าđâu hú đồ văn chữ, giờ highly not is có lúc nên nó chỉ có một tàn thọ phi đồ văn chữ đi là. Có một cái tụ khen chạy tận ở đây ở chỉ trong phi tàn thọ đồ văn chữ xí này, right? As a living sacrifice, văn chữ bảo rong xí đi chả là văn chữ. Now that includes many things, right?
the movies that you watch, music that you listen to, cho tin hình của con trò, right? Even maybe có khó hậu lử của có ua, right? Cũng do thầu chỉ nhau Milwaukee, mỗi từ chỉ có nên thì hậu lử nên thì chỉ tao, nên nhỏ chỉ nên tao là, and the có khó hậu lử giá trị nên the, yeah, sư phụ của tao hậu lử giờ call cho slot machine tao casino. Của sao đó, you know, ở văn chỉ cho cái tao hậu lử, đó là I don't know, có một call cho nên slot machine, cái tên này một từ chia tao tao casino, I don't, you know, sao nó bị khó ở trong ít tuần jing một right? And even that right there, you don't really think about, right? Có cho nhiều có xí, nếu bây giờ hậu lử cho văn chữ, lúc xí hậu có xí, có mua bây giờ hậu lử cho văn chữ. Bây giờ có một tàn trò hậu có lúc nên phi cho văn chữ tiết tiết. Nhưng mà thả là this part right here says that the believer belongs to God alone. Tu ơn jeng văn chữ là dân này văn chữ tu lưu là. Nữ thả tao đó nữ văn chữ tao lúc nên cho nữ lưu là, right? Cho khả nữ môn lúc nên phi cho văn chữ as a living sacrifice, as a holy sacrifice. And khả thị bê nó right? It is a acceptable sacrifice, acceptable to God. Chỉ để là mua sư, là mua sư, nhưng chỉ giáo văn chữ xia đó, right? Nếu bao tới chân jeng hoặc lạn jeng sư, right? Lạn jeng là mu church, là tuần bê văn chữ is not happy, cho is not acceptable. Cost sacrifice is a living sacrifice that is holy unto one Jew, meaning that ni jai ni to king mo fit than one Jew, and that is one that one Jew zao xie zao. Paulo ya itu na ya ni hanya no Philippians chapter 1 verse 21. For to me to live is Christ and to die is gain. Ya mo sa sa ku ye ku nen nya ji ku ro Yesu sư ya ku to ye ku tao rong sư ra. Ku có yin sư. Because that's his desire. And you vì cha ít tuần jeng ô tao lên đó đọc khó again nếu sát cho văn chữ cho kế lưu. You see, sát tao lên đó phần jeng. Có yếu phi chỉ tao có lưu ninh tàn thọ cho đồ văn chữ đọc khó có chỉ sát cho văn chữ cho kế lưu, có chỉ tao văn chữ cho kế lưu nó mới được có. Bây giờ có tao lỡ. Then that's what you are to do, because nu song cái ý nó hay tiệt, giờ này ôn đó thì giờ này bây giờ văn chữ cho lấy văn chữ xế nhẹ. But in the English it says, which is your spiritual service of worship. The Good News Translation, where bây phong nó thay nữa hay là this is the true worship that you should offer. Giờ có ít tuần jeng văn chữ, có tao văn chữ cho cái lũ rồi có này họ có phi có được khen đó văn chữ cái gì họ chỉ nhau từ tiền. This word that đó rồi nó thay the spiritual in the English, yeah. Thay tao hay the rational too, reasonable. Thay tao nó hay the họ có jeng văn chữ, có tao văn chữ cho cái lũ, có một tàn cho có tụ khen cho văn chữ cái yên gió lờ. That is the right path to go. Còn nếu thì họ chỉ nhau thầu có xả cho văn chữ cho cái lũ nó cái chỉ nhau có một cái lũ nên tàn cho văn chữ. That is your spiritual service of worship, or that is your reasonable service of worship. Đó họ văn chữ một tàn thọ văn chữ tu cho đồ co lỡ chỉ nhỏ có một tàn thọ có tu kinh lâu nữ. Thế thì chỉ nhỏ. That is right. That's where when I read it, I'm like, woo, sure là cứ bộ tao một tàn thọ cho nữ thế nào, right? What about you? Có bộ tao một tàn thọ cho nữ thế nào? Chỉ nhỏ có mua. This is what is right. This is có your pay her văn chữ này kì, giờ có lúc nền đà.
Keith Green, and Keith Green was the Ito artist, Ito, Hungao in the 70s, and the once you decide you got your out of state checks, na. Once you say you're gone, so và hay là có your sa check mu trâu lửa tu nè, cái lỡ là bao once you đó chỉ once you sa có công mu nè, once you sa you're có lúc nè, and so trâu tuần jing. Ye bị xả cho văn chữ cho cái lu, ye chỉ nhau, bị mua bị đồ nên tàn thọ cho văn chữ. Everything, yeah. Our passion, our desires, our money, our time, our words, everything. Chỉ nhau văn chữ tao, so yeah. And so to bị ô lên đó cho văn chữ này, ye khả năng để họ hậu văn chữ share. And as I thought about this, Gusana, it's very sad. Tu share hình môn tao tu, tôi là hay để lấy chân chính nè. Ta chỉ thở lấy yêu tao sacrifice nè, thở lấy yêu tao cho ít họ tu chế nè. You know who là chọn đấy? Các bạn họ là su chọn đấy, là chế, là văn chữ. Before anything else, yeah, you give up their comfort, their security. Let it give up their lifestyle. Let's give up one chữ. Oh, chỉ muốn xí hở tôi chơi nó kia, bây giờ tham một chơi mà, it's okay. Bây giờ chỉ one chữ họ lúc xí kia, it's okay, right? Giờ thì cũng chỉ u hậu lửa on Sunday nè, kia you chỉ muốn nhiệt giàu nè, kia I have to work on Sunday. One chữ, you understand. It's okay. It's a sacrifice. One chữ, I have to do. I give you up for my money. Or I give you up, one chữ, for my family, right? Do they stop coming to church? Do they stop fellowshipping with dân Jane hu li cha là chỉ cả tua, chỉ đi chỉ nhảy vào lục cu, chỉ đi chịu luôn nên đã hu đó one chữ. Ta chỉ nên nu kia hay để kia là tụ khen hay để lấy tụi Jane. Because they trust not in one chữ, but now they trust in their comfort, their wealth, their education. Lần này nút đàn là để lấy chỉ tao cho one chữ chê, ta chỉ khá tranh tiền lấy cho là ý xong tôi chơi ý giờ ta chỉ chuyển ngay tụi Jane, right? Còn Jane ở đây chỉ là chỉ cả mù lên ta chỉ chuyển ngay tụi Jane right? Ý kỳ nhiên là chỉ cho được one chữ ta chỉ chuyển lưu one chữ right? I mean, God knows. And so what Paul is saying here, is that giờ có trâu chờ là tia, ấy có bỏ one chữ cho cái lưu trâu có là tia. Họ có một cái tụ king feed of one chữ giờ ta tỏ chỉ nhỏ xem nào. That is reasonable. And Paul is not telling something that he's not doing himself. He is doing it. Yeah. Nhớ đó whole Galatians chapter 2 verse 20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loves me and gave himself for me. That's what he's saying. Nó cũng chỉ ôn lúc nãy cho cú nè, ta chỉ văn chữ ôn lúc nãy cho họ cú nè, cú lúc nãy nó cũng ôn cho văn chữ đó, isn't that right? I live in the flesh by faith in the Son of God. And the question today, Punjang, Yakasaka, is: have you totally consecrated your body to God? When I say body here, I mean life, right? Right? Everything. And when I study this, I have to say, you know what? I don't think I have. This is mine. This is mine. You can have over here. And here Paul said, hey, look. Hey, you know what? Couple of want you to look on. Want you to think on. Chỉ cũng thở
This is what's right. Once you want to give him yours. Number 2, sacrifice the transformation of the mind. Not only the body, but the mind. I was going to say lu, but right? That's the better translation. He wants your desire, your affection. He wants your heart. That's the mind called transformation. That's what it's talking about. Verse 2. Again, the translation here is a little off, but I get it. In the New American Standard, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. Or 3 sub-points. Very simple. There is a negative command, a positive command, and a result that happens. Only the positive high, right? ถ้าเขา negative 或เขาตัว個人情走我這裡呢係啲 in the moment 的那幾操我那種內容裡內的對我 do not be conformed to this world. That's the negative. 老路 conform 呢要it helps us to kind of 到老路呢都可能有8倍到的路接起來講 It is a verb, a verb in the is an action word. Right? It's an action word, but it's also present in the tense. A present tense word or verb is an action without an ending. Present. 你有知道念怒找我路宁的宁的对我 You are to daily not be conformed to this world. 念怒我了呢念怒找我了的呢 Right? That's the idea here. It is also a passive or middle voice. Either somebody's doing it to you or 才到的 nè yo chủ tao nè nu chỉ cho chia luôn địa tê nó lồng nè or nè yo chủ tao nè nu cho lồng nè cả rong lên luôn địa tê nó. That's the idea here. And it is a command, so it's something that you have to do. 有冇係講咧？保羅喺度印證嘅，Hey look，人哋下班去做嘅路度呢，只要你冇呢度傾fit，但係都want you，and 他哋冇呢度傾fit，但係都want you嘛，只做呢路，結論啲呢龍呢個呢容易流呢。What is it in this world that 呢路龍唄 ？Right? The world 學幾啥？比如都中高的呢，比如都中咗的呢。比如都滿意的呢，比如都假如法的呢，拿起抄的呢，跟到個寫的呢 ，right？ 比如都莫名有中午的呢，有時都莫弄高，有時都莫弄樓梯，有時都莫弄這咯 ，whatever， 有時都拿起抄的呢，海路的呢，就碰雨啊，就呢 ，right？ 有時都有叫 toothpaste 的呢，就宣布嘛，有時都就呢。Right? 你那麼嘛，路拉到那的路中是，路到那是 right， 路的的 always try to long pay every day 個背到路的的 ，and you know what? The truth is， 到時候被講正，中國咧寧的的是，都係被結論的的那你路 long pay 呢 ，and Paul is saying 所結論的的你路 long go。I'll just tell you this， 同你師傅自己寫的有 homeschool。哦，你哋我師傅就個我哋個，我有個時間你師傅冇好累嘅，你當然到，你冇有借，你冇因為本身都睇你先到嘢，真係我好累嘅，你到 life insurance 咧，你到health insurance 咧，你到好多呢，
trong nàyอยู่ยี่แต่ว่าชิตาวเลยสันน่ะอย่าลุ้นเต้มันเนี่ยนู้หายก็อยู่จุดต่อหลงเลยลุ้นเต้ตัวเขาตัวลุ้นเต้มาตัวจีเจอยู่จุดต่อโอ้เขาเลยตัวเนี่ยเจอยู่จุดต่อโอ้เขาเลยตัวเขาก็อยู่จุดต่อจ้ารู้ไฟเชี่ยอยู่จุดต่ออยู่รู้เจล่ออยู่จุดต่อมั่วเนี่ยอยู่จุดต่อโอ้เนาะ and then จินเต้น่ะอยู่ตุนจริงแต่สิอยู่ตรงลิ้นเต้สิเขาลุ้นเต้เนี่ยนู้ try to หลงอยู่ไอ้มันตัวเราเนี่ยสิว่าแต่เนี่ยแต่เนี่ยตัว homeschool เลยอ่ะเนี่ยแค่ยังไม่เอาตัวเจเลยโอ้ชิวได้จามาอินูตอนเด็กก็มาโอ้เขาเลยจนเลยตู้เชียตรงนึงนะตู้เชียเราก็ชิวเขาเลยก็จะเราเนี่ยตัดเจตู้ก็จะไม่หนัวแค่เลยสิโอ้ตู้เชียโอ้โล that's the world เนี่ยนู้นลงอยู่ไอ้ยาอยู่สาลินเนี่ยแต่โอ้ยาตู้เชียโลเลยกู yeah chỉ nhớ cú chỉ tao mua cỡ của tao cú con master cú con doctor ấy cú giờ ít tuổi tên hình phử thế then you selling hình thế sao lại and so Paul saying here chỉ cho cái luôn thế nên nu lỏng có trong hình thế think about it the có tụi kia nữa có họ kiến chơi có họ kiến xả bây giờ văn chữ kia có xả lên đó có ô có trở lấy văn chữ là có ô lên hình thế hài right họ có cần tợ nữa, giờ vì bây giờ có cần tợ có tôi học degree share tôi nhận đầu đó, này có cần tợ có hiểu tụi chân chế bảo sai, văn chữ sĩ đâu có họ hậu lử, có giờ lúc chế yêu nhau, tới giờ cái xã, tới giờ cái chơi, bây giờ có một tên là sai trở lại văn lục cũ, thế văn chữ cho lục, or có xã lên hiện tới xã, right? Another example, and I'll move on. I just thought about this. You know, bây giờ mong Jing văn chữ, and we talked about this a lot. Hope people Jing thầu tua na Jing muốn chế mấy to na, right? Chế mấy to, nên cho lối tao nên chỉ bảo mấy to. That's you try to find ít họ và dùng chắp lời họ chơi xe thế dùng chắp lời thầu cơ na có mong yếu đường đó có luôn ra là đâu có gì mình nhỏ na, right? Ở đây yêu tuần trên, ở đây chỉ tôi chỉ là phòng đó chứ, right? Rồi họ tên là chỉ một cá hậu đó gì, đó chỉ chân trên đầu tư, luôn để tế trên long lợi, daily. And so Paul says here in the negative, don't do that. Baker's New Testament commentary, he is warning the membership then and now against yielding to the various manifestation of worldliness by which they are being constantly surrounded. Sau đó thì Paulo khi chân chính thằng đó thiết khi biết tại sao đó nên nu khi biết cả biết rồi đó chính pha rồi thì giả hồn thế ở nên nu lọt chữ thế lọt trâu chân chính and then such as the use of dirty or offensive language, the singing of scurrilous songs, the reading of filthy books, the wearing of tempting attire, engaging in questionable pastime, associating on intimate terms with worldly companions. Thế giờ ông nói thế nào hay, right? Nát chỉ cho, gọi là tu sai cái lu chế, nên là sai cái lu chế mua, right? Hai lu pay, hai lu đế, hữu tên câu chỉ dùng, nhìn tên tàu chỉ dùng. Giờ vì đi ra bé cho anh hơn chơi tên nữa, đó họ nên tiếp tế, luôn tiếp tế nữa nên thu lòng bé cả bé dùng này là. And Paul is saying here, thằng này phi này lu chế đó văn chữ này chế này đó lòng này họ kỹ xã, họ pin đấy ya, lòng này lu xia ya lòng được họ ở này sẽ chế luôn tiếp tế nó lòng này nên hu try được lòng này ya. Ý còn trong trong cuộc chiến cái bé that do not be deceived, bad company corrupts good moral ya. Cho đàn này được khen á. Giờ nên đàn này phê chứ, nên nhiều phê là, that's just the truth, right? Giờ có yếu luôn nên cả họ văn chữ nó chứ, có yếu kia tờn để tên là Holman New Testament commentary that the person who has truly sacrificed himself or herself to God will be distinguished by one overriding characteristic that informs the rest of life. That characteristic is the unwillingness to be conformed to the pattern of this world. Nhưng mà thấy dùng gì? Ít tụi này ở tụi món này tụi khen phi cho văn chữ rồi nè. Nếu mà họ sợ họ nó nền nè, họ sợ nó giờ hai tên yếu chỉ dùng đi cho nền và nhau hồn tế nào.
nếu lúc nên yếu chỉ trong này cho nên ở chỉ bao văn chữ nè. So what does this say, Benjamin? Có thể cũ, we have to be different. The Benjamin văn chữ, we must be different. Bé họ kiến chờ, bé cho lũ bé hài, bé giàu bé ủa, yếu sự tôi sợ đó họ chỉ cho chia luôn để tên là nên nu, yếu có trong đó. But the positive command here, ni hali nói thì ne yếu chủ, and this is where bé bầm mong took the liberty, ne yếu chủ chia văn chữ lòng ne lu xia, right? In the New American Standard, be transformed by the renewing of your mind. Now this is also a verb, transform or right? It's a verb also, it's present also. Right? It's passive. So it's just like chỉ có chia khó khăn rồi ở lúc đó nó là lông nè, đó là nếu chúng ta nuôi lông lần được họ nên chia ít khó khăn rồi nè là lông nè. Something outside of you to change you daily. And people morning they have the chia văn chữ lông nè, right? Chia văn chữ lông nè lúc xưa, and it just assumes that you have văn chữ, right? So thấy đó thì chỉ cho kết luận để tên là nên nuôi lông nè,但是那结完句了也完句做路nên nuôi lông nè daily. Something outside of them. Cho họ ít tụi nên lông chỉ tao nữa. And so the renewing here is họ transforming họ lông là a renewing of the mind. Thấy đó thì có họ cái xa yêu chủ tao lông so new nè, right? You long the you have cái salad cha very simple sư, lần nào họ bé cỡ văn chỉ cho lú sư, lần nào họ bé nhện văn chỉ cho lú sư, lần nào họ bé bao văn chỉ sư, long trong yin cái này của Chúa. For those whom He foreknew, He also predestined to become conformed to the image of His Son. Cho văn chỉ tu bao ổn định rồi, văn chỉ tu ba chế độ là cả là yo trong lệ văn chỉ tu, so sai tao lên là bận rộn. Yo có tuần trình, tin hình bao con nè, tin hình ổn định cho con nè, lấy yo bỏ hay để có chỉ trong lý cho nên không thể tên nó nè, có yo kiến chờ cho lúa có hay tới dạo có ô nếu chờ nên để tên, ta chỉ họ nếu chờ nó chỉ họ đó họ có ô tàu, ta chỉ họ vẫn chỉ lông có họ cái xả, vẫn chỉ nên nút lông có, vẫn chỉ cho lúa nên nút lông có cái bị xả chờ. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed. Behold, the new one has come. Lên từ nhau hỏi Giêsu là nên ít tụi này chia là nè, tụi cô tụi thâu mu là nè. So, you have to know if this is true. Cái ít tụi jeng là, ôi giờ có chỉnh cho tụi cô, right? Ôi chỉ tao tụi cô nè. Đó có tụi chia là nè. Tu chia một tận đó nó nên phi cho văn chữ, chỉ văn chữ xí nữa lúc đa ra, chỉ văn chữ xí nữa lúc chữ gì, chỉ văn chữ xí nữa giống nhiệt gì, chỉ văn chữ xí nữa lúc chế, nữa lúc xí hờ, cho họ nữa chỉ chia luôn để lòng nữa,但是nữa chia văn chữ cho lù lòng nữa, cho họ nữa hết tụi nên chia là. Let's read this in the Hmong, Ephesians 4, episode trong plong cái nên có này hành nó, giờ lên đó này có chủ mua này lúc xưa cũ ở này ít chữ cho bỏ chế lúc xưa cũ ở này lúc dìa cả ở cái bề cái kia nữa ta tỏ có bộ chỗ mù này có chủ lòng đua xia chia này có chủ mua lúc xưa chia là cho lúc xưa chia đó văn chữ chỉ trong này văn chữ từ dạng chữ cho đến tiếp bỏ hai tia này ở này lúc này dạng hình thiết đâu hữu. So there is this difference. You can't say kaya itun jeng and still be the same. You can't. You have to know that you love one Jew that you don't need to kill it, right? And why? You have it. You order no, you right? This is the
you chia van chữ ta lụt lòng you what do you get? Well, in paper mong it says nè thế yo bao wo trở lại van chữ lu xie nhẹ nhà nè ô linh đỡ nè thế bao hậu rong ô hậu van chữ xie thế bao ô rong càng cao. I don't really like that translation. Ta chỉ luôn chia vậy nó thầu có một cái từ kinh phi đó van chữ cái chia van chữ ta lụt lòng có nè có thế li tao van chữ lu xie thế có thế li có cả ô linh đỡ. And the understanding here would probably be this way. Hay tia, có một thái minh chỉ có giải ra ya. Nè thế li có bao, 我这里完全都写，好我用，这好完全写这好用更高 ，right? So the idea is here that 头一段经我里喏，那些你要到完全。And you bao hạt khảo văn chương chơn the new ya khảo rong. Or in English, good, acceptable, and perfect. Nếu tôi hỏi tuần tranh hạt địa, cú bao hạt văn chương hạt lý mà, ta chỉ cú chỉ xả ô đó. Là có bao hạt đó. I know văn chương hạt lý đó na, ta chỉ cú chỉ xả ô đó. Paul is saying, thầu có một cái kinh phi đó văn chữ nè, có yếu bỏ thế, cú bao hạt văn chữ nhiều lên đó nè, ai cũng chơi cả cú ô tao nè, because that is good, acceptable, and perfect. Ít tuần trình tới ô tao lên đó sao? Tu trình trình mà có hạt văn chữ hạt để có lên nó mà nên no, chỉ ô là, chỉ ô ít rồi lên. Đó khó giờ văn chữ hai cái cú ô con nên chứ cú sử chữ ô đó khó như chỉ là khó cú chơi ô. But here Paul is saying when this is true, có họ kế xả lông nữa, right? Lần đầu văn chữ rất luôn nên chứ có yêu biến chơi lên tới giàu văn chữ xả cả ô. And có yêu bỏ hay là giàu ô văn chữ chơi đâu có, giờ giàu ô rong, giàu ô chỉ nhỏ, giàu ô văn chữ giàu xiết đâu thế, giàu ô perfect, giàu ô yo, right? He or she begins to have the mind of Christ, and they begin to desire the things of God. Nhưng mà hai lần nữa sư bây sau lên nó sư very simple. Có ít tuần trình sợ nó kể nếu chúng tôi fit tao nó được khen nó ban chữ thế nếu chúng tôi sợ. How does that happen? Lần đầu khâu nữ bỏ văn chữ cho cái lũ đầu nữ, and nữ chỉ giàu xem mà nữ khen đầu văn chữ, and nữ bị là cỡ văn chữ cho lũ. So you hai lần là cái phần trình, ít tuần trình, yếu chủ tố giờ cho ở trình trình. That's pretty much what Paul is saying here. Correct doctrine equals correct living. Thọ có bỏ văn chữ cho lũ rong, nó có bỏ văn chữ lũ có đi chả, có bỏ cái nền草đi chả, có yếu mù khó từ này, có bỏ văn chữ cho cái lũ đó có, cái lần trình Giêsu lần cái, còn nó lông có lũ nền nè. Chỉ có cháu xem một tàn đó có tụ khen đó văn chữ nè, chỉ có biết lông có khai kế xả nè, chỉ văn chữ chơi đi chỉ có biết chơi lên đó nè. If that's true, chỉ ít tuổi anh hay tên này tuần trình ta chỉ nói nên chỉ lông đi nè. Nếu họ khen chơi chỉ nhận chơi lên để tên chơi nè, nếu chỉ cảm ơn người tụ khen đó văn chữ ít khó lên nè, nếu bây giờ tuần trình chỉ giàu. And we have to be able to say that. There needs to be a distinct difference from a Christian and a non-Christian. Ít tuần trình, tôi chỉ tao luôn nên này chẳng trình. Ít tuần trình, yếu chỉ kia luôn để tên là lòng nữa cả nơi trong này luôn để tên. Ta chỉ nơi kia văn chỉ tao luôn lòng nữa cả nơi trong này văn chỉ. And I've been a pastor for 15 years, or so. And môn đầu tu là hay là chẳng trình, là tuần trình, ta sẽ luôn ninh na, thấu có ổn ninh đợt lớn na, right? That's why people ổn mù chơi nó chân trai, mù giờ chơi mê lý bế đó khó, bế bấu nẻo, right?
là bữa sáng giờ chơi lo họ mùng cầu tao nè, nobody knows me, right? Cú member cú chỉ muốn chơi là chỉ bao lên, ta chỉ nên tôi là Calvin phải bao, để chỉ tôi bỏ qua lại, bây giờ có bao, bây giờ đi chờ thế, bây giờ chỉ bao nè, especially cú giờ sẽ phơi cú bao đến đây rồi họ thừa, đó họ, đây rồi họ thừa chỉ đây nhiều họ nói chỉ every week đây nhỏ họ có thế này, right? Chỉ cú cái mua chỉ bỏ này chỉ cú bao đến đây chỉ to thế, right? That's true. Cú sai sự cú bao đến chỉ to từ to. Đó họ biết chờ. But the truth is here. Giêsu hay nói in Matthew chapter 7 verse 16 to 18. Nếu hai cha cháu sẽ phi Chúa. Actually, I think it's true cho cháu on Jing Chúa as well. Right? Let's read it. Mà thà trong sáng cái cổ trâu, nó cái cổ gì này nó. Thầu này bỏ lỡ tới hậu lử, này có bao. Cho bỏ chúa yên chỉ mà thế cho đông bỏ cho đông bỏ trà yên chỉ nhiều bia一样个人的cho đông rong yên chỉ叫只rong cho đông培yên只叫只培cho đông rong yên chỉ叫只培thế cho đông培yên chỉ叫只rong. Let me read it in English. You will know them by their fruits. Grapes are not gathered from thorn bushes, nor figs from thistles, are they? So every good tree bears good fruit, but the bad tree bears bad fruit. A good tree cannot produce bad fruit, nor can a bad tree produce good fruit. Ê khả năng tí giả lê khá bà lô hài nó hài tìa. Yo có hí tùn dình lờ, có lúc này nhìn sợ lờ. Ê nè lo thơ hài tìa, hey, you know what? Chỉ có lòng có lúc này mà. Lòng có lúc này, mỗi cái tụi khen phi đâu văn chú. Ê sao chỉ lúc tên là nên lúc là lòng có nè. Ê chỉ văn chú lòng có. Ê Giêsu hài tìa, you know what, có sạp bao nè. Con dên lúc này sẽ là cái nhìn bỏ lên nè. Có ổn định thời tụi để sao chứ. Cái nhìn bỏ thì nó trong này chà. Nè cháu ôi ya chính cái nó nè bao cái rồi, right? You know exactly what I'm talking about. Thời giờ lòng có lòng đầu mà giờ tụi nó rong cái giờ nó hai lưu rong nó cũ mà nếu mà xuyên tế nên nó nếu tụi này xí vô kia mà ôi yo có chỉ rong này tụi ý là what happened? Đó có ổn định thôi nữa nè, có bỏ nữa thế có bao nữa nè, nhân để nữa dạy chỉ tao rồi nè. And here the same way here, yes, so you know what? Ít tụi này phê nè. Nếu như ô chỉ tao rong nữa nè, ít tụi này rong như ô chỉ tao phê nữa nè. Cho chỉ ô chỉ tận nữa nè, yên nhỏ lên nó nè, right? And so just watch their life. And Paul is saying here, hey, nhỏ có ít tụi rong nè. Chỉ có luôn nè, lòng có thầu cơ này trong này văn chữ. Đó họ có yếu bao hay để văn chữ cho lưu is true, is good, is perfect. And có yếu cho share ô lên đó. So Punjang, let me end with this. If you have been saved from your sin because of your faith in Jesus, then show it through your life. Như vậy chỉ biết chờ con là chỉ có lúc này kia cả mình nên đàn đà, right? Giờ dùng chân chờ nhẹ, chân chờ rồi, right? Dùng chân chờ comfort cái tao rong, chân chờ rồi. Giờ dùng chân chờ cái tên có khoa yêu, chân chờ rồi. Tên là nhận được tế kiến chờ. Ta chỉ văn chỉ tao lưu hai giờ có bên chờ gì, có bên chờ văn chỉ gì, có bên chờ ôn gia, có bên chờ lưu lệ, có bên chờ trở lại văn chỉ lưu xia. And that's something that we have to learn. Có bên what. And as we do that, then cái văn chỉ ban bê, cái văn chỉ help us as a church too to be able to be faithful to that. Cái bên thằng văn chỉ okay. Thank you, Vanchu Dokatalu, today that encourages, challenge us. Taupe kape oluning ka hauka, pa kape mo be the king fit tan tho dokatitia. And yes, ye knew the holy palo high, nhớ the whole long hai tia. Ya onu sa o janu o chi tao, ya onu chi sa o ni ching o the ho ching mo ke chao nhớ hậu nu lu che. And that's true to be here. That she zhe lin da la Vanchu. Là cái lòng Belusia, cả Belusia dùng chờ co, Belusia dùng thiệt co, bây giờ muốn bây giờ kinh phi đồ co, cả văn chữ, thầu tiên nên sai bé rồi bỏ hay để bé giải quyết đi, tôi hỏi bé lu co, hay là bỏ hay để tôi hỏi bé giờ ít tuổi gì,
好的，所跟背中，Amen。